chào mưa chào mặn mà chào đào cất cào giòn hạt đi chào mà nó xa ra một ngày đi mày khi tình nhớ lê mà gặp mơ tình nghe đôi hà hạt dùng kịp nỡ tình cho trường ư về nó hư mòn chó văn nghe mà nổi liền nhạt câu thua cùn ở điên câu khẩu về nó ơi thôn hoa mình hạt lỗ rồi nhưng mà kiếm tiền ít lời mắng lo rồi giờ anh ơi hạt là lên anh nhớ quỳ mà anh ở chiều anh chẳng lạc gì bỏ liêu mà lo đâu là nó hơi nói à lời vai dù ăn lời đứng như con bướm đầu rối nó bao cô ngày nói lưỡi nhớ dư mà lễ lời con vòng ăn kiếp ở đời con già cứ mà nó hơi thế ôn à mừng à làm à mừng à nôn à mừng cho con cụ con rốn có đôi giò anh hơi đôi hát nỡ nghĩa mà hát nỡ tình hay rằng đi dùng hòa bình thủ đô liu nà nó hơi tí tam ha tí tí long gọi nhà cửa tí rồi nhớ hương rồi hát nơ kia mà hát nơ tình nhớ mà là xa chưa kết ngày duyên tình lắm mà nằm đã giờ un nơi thế un mừng chín mừng mưa mừng đêm trăng đầy mừng ngày trăng ăn giờ đôi hát nỡ nghĩa mà hát nỡ tình nhớ đôi hà chứ phải kê mưa lỡ tình răng chẳng đi giờ ôn nơi thế ôn mang kém thiêng kém lối hay là bỏ những lối mà đi lên giỏi hơi nếu mà chẳng kê chưa mưa lỡ tình đình phần mực kỳ ưu tình con già đâu là nó ơi con răng chia nửa em nhôi ông lộ tôi đã lộ lại thì lá lăng lại mà nó ơi đình phần mực kỳ tình đi hư đã giờ ôn nơi thế là vẫn vội anh ngồi đâu lặng mà lặng câu lối của anh rồi mực ngà sẽ nghe nhớ kỳ mà chưa tình nhớ mực ngà đỏ chưa hiểu mực ngỡ vàng chưa yêu ra buồn là nó hơi cảm ơn cái tâm lòng trang anh thương kỳ dục mà un nắng cảm ơn cho mày đến với anh nhân cho nó đẹp chưa trung chưa hiểu mà chưa tình nhớ tròn bà chưa đi chưa nó un yêu đi giờ un ơi chưa chung chưa nghĩa chưa
ôn là hơi lắng lại mà nó hơi đình chứ bố rõ cậu đi ôn hay ra ôn nó hơi thế anh bố ôn là con ôn mang kem mà thiện ít lời lo mà lại chứ trúng ha đi mà kính nhớ cha chữ hiểu kính mê chữ tình đôi hà râu nà nó hơi cảm ơn đức đạo loạn trang ơn thương đáng cảm ơn đôi hát loan nghĩa mà vẹn tình đôi à thăm hỏi gia đình đi hư ra buồn là nó hơi thế là nhất chỉ bằng lòng hỏi vời buồn mà bố cho đôi giỏi đôi hà hỏi ớt đi mà hỏi ớt lấy cầu hình cầu un bắc ớ bay cho hay đâu là nó hơi con răng chi nữa hình hôi cầu hình cầu un rồi mà đi lên cho hình hôi hình chín nhuông ớ chương mà nhuộng ở lưới un già hỏi thuộc anh nhá rồi bố cho đâu là nó hơi thế là nhuộng thiêng nhuộng lưới đôi cháu hỏi cầu lưới với anh cho anh hỏi chỉ un hỏi mà sật nữ xa hỏi thầm bự bố mẹ kha đi linh hãy nói hỏi thăm bố mẹ nhà trang hiện nay con chỉ một láng đôi hà trong giỏi cảm ơn cái tâm mà lòng nàng măng trường hỏi đi nhìn nhớ trang bố trò đâu là nó hơi con nhớ bố mẹ mà nhà trang ăn khuê ừ khuê mình nhớ lên như hà đâu là nó hơi thế là un mừng lắm ha mừng nôn anh còn có bố mẹ cầu ni un to mà un tương un nơi nhuộng chiêng nhuộng lưới cho anh đã giờ nó hơi thế un nhuộng thiêng hỏi thăm bố mẹ mà nhà nàng ăn quê ở quê mình nhớ lên rằng chẳng đi giờ un nơi cảm ơn cái tầm lòng chàng mà nhà thương hỏi đến bố mẹ un nàng bố luôn giỏi bố mẹ un na đã cúi lục biểu hạ rừng ở khỏe lưng biểu nuôi cúi ở đâu biểu làm đôi gầy mình đã lót nước mà lòng ướt lắm un già đừng chấp đừng nhắm cho anh cũng là nó hơi chẳng lo việc gì nhà hơi chia ra mang hơi một hình hơi ôm lấy vài cây luận
dân gian giỏi nữ chân con linh dưỡng ơi lư mồm lũ mình chạy nhà rồi ô đà rồi là cái ni chẳng lo việc gì nhà hơi bao ca bao quạt nhà hơi thì luật nhà đôi lân gian hẹn thôi hà chim lại câu ni chiến thắng câu khác à khi hỏi thêm giỏi thế là với mà nó đi an bộ trưởng lưới cho già đâu là nó nhân sinh nhà sinh an mấy ngôi mấy năm mấy đùi là thứ gì rồi ôn nói ngư lê mà bố liền cho đạch khoang mã phiên mà trường đâu là nó hơi nhân chính chính nhớ an chưa mổ người mổ nam chưa nữ mổ mình chân in đâu là nó hơi thế ôn na vẫn khởi nhà ní con một chút lòng ở nhà làm cùng nhìn việc đổ dồn cho anh đâu là nó ơi người thế un đi mang vẫn khởi anh thôi với con đưa một chả ăn chiếu lo cầu ní un to mà un thương un người nhường chiêng nhường lưới cho in như giờ nó hơi thế un nhường thương nhường lưới in người buồn gặp nàng ấy như lệ mà hỏi nàng trên nùn chưa bố đạch láng chưa chỉ bây giờ ôn nơi ô răng cùng mọi nhà răng răng xa thiên sầu nhưng mà cười chỉ này sau chốt bố mê mà đạch nhớ cho phải cây bên còn na phong đô khuẩn đâu là nó hơi gia sinh mê để loạn lo thế luôn chỉ nhỏ thường là bụi thi chung ơi hãy có sạch đều thì mà chẳng là hay rằng un nói quang quang cho in đi giờ un ơi un ho ăn thật nói tha chỉ thần còn phong ơi nhà thường ra giỏi thì là un nhớ lì xin là chúng chi chúng nghi mà chúng tình nhỏ dù mai xin mình trăm năm đâu là nó ơi ôn à mơ ôn à ước lúa rồi mưa chi ôn nan của cả đời cũng in cũng giỏi thế là chúng nghi mà chúng tin mưa chỉ
ván hộp luôn mu xin đã giờ nó ơi. Thế là mừng lắm anh hồi un mơ un ương cả đôi con anh giờ rồi. Un giá hoi tiếp chưa đi nó đi an bố rõ ràng cho già đâu là nó ơi. Cảm ơn anh vai hỏi tổ mơ chẳng mắt quý quản ở miền nơi nó cho anh ôn hỏi anh lê mà bố liên ở cho đạch khoang mà phiên mà trường đâu là nó hơi quê nhớ đất chưa định nhớ binh nhớ nhiều khoản là huyền đất ở mương của anh đâu là nó hơi anh hơi bố tỏ bố thương đỡ ùn đi ở hàng bao chùi cũng hãy quê nhún to mà ủn tương ngày nọ đi ông đất nở mương quê nhà đại mô lần lót lời lốn đất ngày nọ đùn và đi dùng đưa má bao chùi cũng ngày ngày nó về lâu đất chưa nịnh nhớ binh nhớ đi xa bài đình đổi ở mình câu duyên đã giờ nó hơi thế ôn mong chín hở mong mưa mong đêm mà chuyển thẳng mong ấy thanh cô rồi câu đi xếp lại mà nó hơi đi lại hoài ùn nắng bu cho đâu là nó hơi hoài chi hoài phải nhá hơi đưa ùn chuẩn bị là lời cho đôi vậy hoài thắm cây đùm chưa bụng hoài thắm chú un ban có chung răng chùa ni giờ un ơi em nhà hoài un bổ lại liền ở chẳng cho đợi nửa vàng má liền má thường đôi rồi un là chùa hôm qua anh định mà dùng làng thầy có đám cưới ùn nắng rất là vui đôi giờ nó hơi chắc anh đã ngỏ nhầm nha anh hơi thống anh hơi tung mọi má thương em mà cho anh hơi thân ôn vừa sầu vừa kha cho đi chẳng đàng có nhà chi nó cho anh hơi thầy ôn đôi non mà quàng dâu chân bước nhộn nhịp say cầm đao vàng rồi giờ un nơi đứng răng đấy nhờ đi mà thương lòng màu mà sâu lòng em cho anh hai mươi phút rồi một tuổi mùa mình như cơ chim vừa cuốn lên trăng leo rồi.
chắc rằng nhớ quý trời nhớ nhóm ôn già chứ đừng chấp đừng nhóm cho em cũng hề nói ôn ho chẳng chấp chẳng nhóm mang em nói thật cho vừa lo ôn ho cũng hề à chim lại có ni chân sang câu khác vẫn đi hát đi lên mặt nạt lưỡi bố bằng chưa về lỡ chiều à đôi à xếp trường xếp má lưỡi ô ni ra giờ nó hơi hết ngày nó lì có ngày đôi hà chép mơ chiang chưa chép mơ lôi em nhỏ xin chúc xin ở chào mấy câu ơi ôn na nó ơi ôn na về lên nhớ nhằn mà cầu đi khôn khổ chứ đừng lôi đó đây đừng qua đâu na nó ơi cảm ơn lên nhớ chúc cũng muốn chăng lùi qua đó muốn chăng sang đỡ un xin ha chúc ha ỉ nhà cha vừa lang khoai thường giỏi ỉ nhà về lau na chúc ha đổi lối lối thường lối cho anh yêu ôn về đường xa mà xa xôi nghìn năm chứ còn như cả đôi con in đâu nà nó đằng cây chúa ngọt đã từng non xanh nhà nước biệt hà đứng quên nhau rồi ê nhà hồ nà về lấy nhớ nhăn chưa mổ thì vắng hình đừng có hoàn hi cũng ngày đâu nà nó hay ôn nà họ vẫn như đổi lối lối thường hình nhà dặn ôn má chẳng quên cho trường khá mà phải xa khá khá cả chị chủ tịch ông ba nhà ngầu đi giờ ôn ơi thôi hà xin hạ tục hạ xin hạ chào đưa mà xin mà thường xin lỗi hạ thôi rồi xa nhà ôn ôn gửi con chi trường khá lê mà ăn khá khác chị hai môi gặp mơ nàng con đang à đi giờ ôn ơi con răng chia nửa ỉnh hôi ôn hò mang chia sẻ đất nhớ đà mà chia lăng ở đất lầm khúc ro chia lìa con tìm rồi ồn à nó hư đang bùi thì được dậy đan đang thương đang nhớ lại tan đôi hà